Có Naruto, có Valorant rồi thì không thể thiếu cái tựa game Liên minh huyền thoại. Cái bộ mình đang có ở đây là bộ keycap của một trong những vị tướng được yêu thích nhất của Liên minh huyền thoại, Yasuo. Và bộ này sẽ bao gồm 4 phím tương ứng với 4 kỹ năng mà Yasuo có trong game. Với 4 phím này thì không chỉ giúp cho anh em có thể nhận diện được các kỹ năng ngay trên bàn phím để có thể dễ dàng thao tác trong game, mà còn làm nổi bật các bàn phím của anh em với thiết kế xuyên led được làm bằng chất liệu epoxy resin, đảm bảo về độ bền cho keycap. Ngoài ra thì còn rất nhiều những nhân vật khác các bạn có thể lựa chọn ngay trong cửa hàng góc trái màn hình nha. Giờ thì hãy cùng mình nghe qua sau test của bộ keycap này.